Xin chào các bạn. Chào anh Nam Anh. Em unfollow anh. Em phải unfollow. Kiểu này. Đấy. Rồi. Hợp tác thành công nha bạn. Và thành công nha. Xin chào các bạn. Mình là Kira. Mình là Bảo Ly. Và chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube mới của chúng mình, Kira and Lee Diaries. Nhật ký của Kira và Bảo Ly. Tụi mình quyết định lập ra kênh chung này để có thể chia sẻ những câu chuyện về tình yêu, những chiếc couple vlog, những chuyến đi du lịch hay là những vlog cuộc sống hàng ngày và cách chúng mình đi qua từng giai đoạn trong tình yêu để lỡ sau này có giận nhau thì còn xem lại. Bọn mình cũng suy nghĩ khá là nhiều về chủ đề của video đầu tiên trên kênh và quyết định là sẽ làm video trả lời câu hỏi về tình yêu của hai đứa bọn mình. Và video này sẽ là một lời chào chính thức cũng như là giới thiệu kênh chung của bọn mình. Bây giờ thì mình cũng bắt đầu luôn nha. Bắt đầu nha. Câu hỏi đầu tiên đó là tụi mình quen nhau như thế nào? Bọn mình quen nhau như thế nào nhỉ? Như các bạn đã xem phần flashback vừa rồi thì chúng mình quen nhau nhờ quẹt phải trên Bumble. Hồi đấy là lần đầu tiên anh sử dụng app với một cái suy nghĩ nghiêm túc để tìm kiếm mối quan hệ mới. Lúc đấy cái lúc mà em nhìn thấy anh ở trên app ấy, cái cảm xúc đầu tiên của em là hả? Anh Kira đây. Ban đầu ấy, em nghĩ là chắc chắn đây là nick fake rồi, không thể nào mà người như này mà lại dùng dating app được. Thế xong nhưng mà vẫn quẹt bởi vì rất tò mò. Em vẫn có một chút hy vọng là ôi nhỡ đâu đây là idol của mình đang sử dụng app thì sao. Đấy, cho nên là em vẫn rất là lịch sự. Em chào anh Nam Anh. Cái ý định đầu tiên của em khi mà em nhìn thấy nick anh ấy là em vẫn luôn là định hỏi anh là ui anh có phải là YouTuber rồi Hà Nội Comedy không, em thích xem anh lắm. Nhưng mà trong đầu em lại nghĩ là nhưng mà chắc đây là nick fake đấy. Nên là em không mở đầu câu chuyện như thế nữa. Em lại kiểu như là em cũng muốn thăm dò thêm xem là cái nick fake đấy nó sẽ gọi là đóng giả anh như thế nào để dùng dating app, xem là kiểu có lừa đảo hay gì không. Đấy, thế em bắt đầu một cách rất là từ từ. Nhưng mà sau khi mà càng nói chuyện nhá, em lại càng thấy là ô cái anh này nói chuyện rất là giống cái anh ở trên YouTube. Thì chắc là đúng lúc đấy em nghĩ là khoảng tầm 90% là anh thật rồi. Em nhớ ra một cái phần ký ức của em là có nghĩa là em có 2 nick Insta. Xong cái lúc sau khi mà nói chuyện với anh xong là em phải vào kiểm tra cả 2 nick đấy. Em unfollow anh. Em phải unfollow. Xong rồi em phải kiểu như là xem cái phần hoạt động ấy, xem là em có comment, có bình luận ở đâu, ở bất cứ một cái bài đăng nào của anh không. Nếu mà có thì em sẽ xóa hết. Kiểu em xóa dấu vết ấy. Xóa dấu vết ấy. Coi như là mình gọi là chưa hề chạm vào nhau, chưa hề va vào nhau. Buồn cười đấy. Recommend Bumble nhé. Bumble sponsor us. Câu hỏi số 2 là buổi hẹn hò đầu tiên của bọn mình đã diễn ra như thế nào? Em có nhớ buổi hẹn hò của mình diễn ra như nào? Có, trời ơi. Trước đấy là anh có hỏi em ở trên qua chat ấy, là kiểu như là
Thế sắp đi làm lại rồi thì có muốn kiểu có những cái to-do list là việc làm nào mà em muốn làm không? Thế xong sau đấy là anh mới bảo là thế có list bowling trong đấy chưa? Thế tôi bảo chưa, em chưa đi bowling bao giờ. Mà anh thì anh rất là thích đi chơi bowling. Đấy, thế là bảo thế hay là đi chơi bowling đi. Đấy, thế là mình chốt là buổi hẹn hò đầu tiên, gặp mặt đầu tiên là bọn mình đi chơi bowling ở Royal City. Đấy. Ý là sau khi mà em kể là kiểu trong lòng bấn loạn này nọ thì anh mới nhớ lại vào chỗ chỉ do hôm đấy bọn này kiềm chế cảm xúc tốt phết. Thì cái buổi hẹn hò đầu tiên của tụi mình ấy là bắt đầu từ việc đi chơi bowling. Đó, xong rồi là buổi trưa thì tụi mình đi ăn trưa ở một quán Nét Huế. Thì dự định ban đầu ấy chỉ là đi chơi bowling xong đi ăn trưa thôi. Nhưng mà chắc là kiểu cảm thấy nói chuyện khá là hợp. Thế xong hình như lúc ăn trưa thì lại nói chuyện về cái phim gì ấy, ở phim ảnh này nọ. Thế xong rồi lúc đấy là coi như là bạn Ly bạn ấy chủ động. Thế á? Em là người rủ anh xem phim mà. Thế á? Em tưởng anh rủ em. Anh cũng định rủ. Thế xong rồi là em mới bảo là thế hay là chiều lát đi xem phim luôn không anh? Anh ok luôn. Lúc đấy anh có áp dụng một tuyệt chiêu. Áp dụng một tuyệt chiêu vì nói chung là trong rạp thì nó tiếng ồn mà. Anh mới ghé sát tay em bảo là bên này trống này em có đổi sang đây không ấy. Đấy, có nhớ không? Nhớ. Có. Kiểu như này đang xem đúng không? Đang xem. Thế xong ví dụ chỗ này đang trống đúng không? Thế là anh mới ghé sang. Bình thường là mình có thể ghé sang em ơi sang như này đúng không? Mà anh sẽ như này. Bên này trống em này. Em sang đây em này. Đấy. Ngại. Lúc đấy ngại lắm. Ngại lắm nhưng mà cũng thích. Thì lý do khiến mình muốn được tìm hiểu Ly nhiều hơn đó là khi mà anh hỏi em về câu chuyện bố mẹ. Bởi vì trước đấy là cứ chỉ nói chuyện về hai đứa mình thôi, về những cái mang tính xã giao. Còn đến lúc mà thân nhau hơn một chút thì mới hỏi là bố mẹ làm gì. Thì lúc đấy thì Ly mới gọi là confess. Confess một điều đó là Ly mất bố từ nhỏ và Ly ở với ông bà. Thế là tự dưng trong lòng mình có một cái gì nó khựng lại một chút. Tự dưng mình muốn biết nhiều hơn về cuộc sống của Ly từ bé đến giờ. Thế là quyết định là lại tiếp gặp nữa. Sau hôm đấy em cũng khá là ấn tượng với anh bởi vì anh rất là chủ động. Bình thường thì những người khác khi mà hẹn đi chơi lần sau ấy thì sẽ hẹn là hôm nào mình đi tiếp nhé. Và cái hôm nào đấy nó có thể là không bao giờ, hoặc là nó sẽ là rất là xa. Nhưng mà anh hẹn luôn, kiểu anh hẹn ngày luôn, là anh hẹn là ngày mai, ngày kia, ngày cuối tuần. Kiểu như là có thời gian cụ thể, kiểu thể hiện là anh đang rất là muốn đi với em lần nữa. Ấn tượng đầu tiên của anh khi gặp em ngoài đời là gì? Ấn tượng của anh nghĩa là khi mà anh đứng chờ em và nhìn từ xa xa có một bạn nữ đi lại ấy. Cho anh nói thật lòng nhé, là ôi có một bạn nữ dáng đi trông rất là ngộ nghĩnh đáng yêu. Trông thẹn thùng, xong là có một dáng đi rất là đặc biệt. Đấy là ấn tượng ban đầu khi mà nhìn thấy em. Còn ấn tượng sau khi mà nói chuyện thật ngoài đời thì đó, gần như giống những gì mà anh cảm nhận được khi mà nói chuyện ở trên Bumble, trên Instagram, đó là cũng lễ phép, lễ phép, thẹn thùng, nhẹ nhàng. Không như em bây giờ nhỉ. Chắc hồi đấy là chưa cười kiểu ho đâu. Lúc đấy là còn ngại lắm, đi ăn vẫn còn kiểu không dám ăn nhiều bởi vì ngại ấy, không ăn được nhanh, kiểu ăn nó rất không trôi ấy mọi người. Ngại lắm, nói chung là sau khi yêu một thời gian vẫn thấy ngại cơ. Bây giờ thì vẫn ngại. Thì ấn tượng của em với anh là gì? Ấn tượng đầu tiên của em về anh khi mà thấy anh ngoài đời. Ấn tượng đầu tiên là rất cao. Thề luôn, mình không nghĩ là anh ấy cao như thế. Xem ở trên YouTube ấy, cảm giác là anh này cũng kiểu người cũng rỏng, kiểu như tầm mét 70 mấy ấy, 75 ấy. Nhưng mà lúc nhìn xong rồi mình kiểu ui cao. Cứ nói chuyện xong là phải ngước lên nhìn như này.
và thứ hai là ăn mặc rất là kiểu gọi là sao, kiểu thanh lịch. Cái hôm đấy anh mặc một set màu be của Muji hay sao ấy, mà đồ linen à? Đồ linen đồ. Đấy, xong rồi kiểu trông rất là nhẹ nhàng, nó vi bê lắm. Đấy là buổi hẹn hò đầu tiên diễn ra khá là tốt đẹp, khá là vui. Thế là lần đầu tiên mình được đi chơi bowling, mình chơi rất ngu, nhưng mà anh ấy rất là cổ vũ mình. Đó, gợi ý các bạn là lần đầu tiên hẹn hò có thể đi chơi một hoạt động gì đấy. Sau cái lần hẹn hò thứ nhất và sau qua những cái cuộc trò chuyện thì mới phát hiện là có những cái điểm chung. Ví dụ như là cả hai đứa mình đều rất là thích K-pop, thích hát, đam mê âm nhạc. Thế là trong buổi hẹn hò lần thứ hai là thế thì ta sẽ có hoạt động là đi karaoke. Nghĩa là bọn mình hát ở một quán karaoke ở Chùa Láng nhá. Cái quán đấy anh cũng đã từng hát một lần. Quán karaoke xong có order trên YouTube này nọ. Và ấn tượng của mình khi mà nghe Ly hát đó là trời ơi giọng hay, siêu hay luôn, trời ơi hay lắm, nhất là mấy cái bài tiếng Việt đó, thì anh cũng rất là ấn tượng. Em nhớ là trước hôm đấy là em có order anh hát một bài là bài Forever Love của Đông Ma Shinki. Đúng rồi. Thì xong tối hôm đấy mình đi ăn lẩu. Đi ăn lẩu xong thì đi cà phê buổi tối ở Chanquil. Cái gì nhỉ? Chanquil Nguyễn Biểu. Cái buổi ăn lẩu và buổi cà phê đấy cũng khá là đáng nhớ, có những cái tình tiết khá là đáng nhớ đối với anh. Đối với anh nhá, thì thứ nhất là đi ăn lẩu ấy, là hôm đấy là anh nói khá là nhiều về chuyện anh bị bệnh dạ dày. Xong em kiểu vừa ăn vừa listening một cách rất là kiểu thấm thía này nọ, xong rồi ôi sao có người lắng nghe câu chuyện của mình với kia, ý là kiểu lâu rồi mới có người nghe. Thì sau đấy ở buổi thứ hai này thì tự dưng trong đầu anh có một cái suy nghĩ là thế ví dụ tất cả các buổi hẹn hò mà mình đều phải trả thì không biết là có sao không nhỉ. Đấy, ý là kiểu cũng hơi cấn một chút về chuyện tiền nong. Bởi vì lúc đấy anh cũng có một suy nghĩ là ok, bên con trai thì sẽ là người nói chung là chi trả toàn bộ hoặc là nhiều hơn, nhưng mà nếu mà tự dưng bên phía con gái cũng sẽ gọi là góp phần gì đấy thì cũng sẽ rất là tuyệt. Thế là tự dưng sau bữa lẩu tự dưng Ly đi ra thanh toán, xong bảo plus point, điểm cộng. Em trả tiền karaoke nữa mà. Ý là cái buổi hôm đấy em là người trả tiền. Thật ra bây giờ bọn mình yêu rồi thì anh đi ra sẽ là người trả hết, mình không phải trả gì cả. Nhưng mà cái hồi mà mới đang tìm hiểu ấy, kiểu như lúc đấy cũng chưa yêu đương, lúc đấy là mình cũng không nghĩ gì nhiều đâu. Mình chỉ nghĩ là buổi hôm trước anh ấy trả hết rồi, ngại quá. Mà đi chơi bowling cũng đắt mà đúng không? Cũng hình như cũng hơn 500 á. Xong đấy, thì mình nghĩ là buổi hôm trước anh ấy trả hết rồi thì buổi này mình trả thôi, bởi vì đằng nào thì cũng đã yêu nhau đâu, cũng chỉ là kiểu đi chơi như hai người bạn thôi mà. Thì cũng nên sòng phẳng để nếu lỡ mà không đến với nhau thì kiểu mình vẫn sẽ có một cái ấn tượng tốt. Đấy, cho nên là đi karaoke là em đã trả này, xong rồi đi ăn lẩu em cũng trả này. Xong lúc đấy em cũng thấy hơi sĩ cơ. Em cũng thấy sĩ lắm, kiểu mình là người trả tiền cho bữa lẩu này. Xong anh nhớ là buổi tối hôm đấy chúng mình cũng gọi là bộc bạch thổ lộ nhiều thứ hơn về những cái insecure giữa hai bên của bản thân và của cả hai bên. Đó, thế là tự dưng cảm thấy là nhờ cái buổi hẹn hò thứ hai cũng như là cái buổi cà phê buổi tối hôm đấy mà tự dưng thấy lại càng muốn gặp hơn nữa. Mà lần này gặp là để tấn để bắt đầu Đứng tấn hả? Đứng tấn. Câu hỏi tiếp theo là điều gì khiến chúng mình quyết định hẹn hò? Với anh thì nói chung là sau hai cái lần hẹn hò đầu tiên ấy thì anh cảm thấy là phải nói chuyện hợp nhau rồi. Và bản thân anh cũng muốn được yêu, nên là anh quyết định là sẽ tỏ tình với em. Thì anh nhớ là sau đó vài buổi thì anh có rủ em sang nhà anh chơi, anh nấu ăn. Thì xong rồi tụi mình có xem phim ma, bạn này thích xem phim ma, anh thì không thích lắm, nhưng mà thì đấy là chiều bạn này xem một cái bộ phim, xem xong thì tự dưng quay sang tỏ tình.
cũng bắt đầu áp dụng một tuyệt chiêu. Ví dụ như nếu hôm buổi hẹn hò đầu tiên là áp dụng tuyệt chiêu là ghé sát người, thì hôm đó anh sử dụng tuyệt chiêu skinship một tí. Kéo lên này. Em gì à? Nhưng mà em chưa đồng ý. Rồi. Em cảm giác là anh vẫn chỉ đang lấy em để gọi là lấp đầy khoảng trống của anh thôi. Và anh chưa sẵn sàng cho mối quan hệ tiếp theo, bởi vì trước đấy là anh ấy cũng có một chút trục trặc tình ái. Cho nên là mình lúc đấy em nghĩ là chắc em kiểu như là phương án dự phòng thay thế của anh thôi ấy. Nên là em cảm thấy là mình cũng chưa muốn đồng ý lắm. Xong rồi em nhớ là anh còn nói với em một câu là anh cũng không biết phải giải thích như thế nào, nhưng mà anh nghĩ là thời gian sẽ chứng minh tất cả. Thời gian để chứng minh chưa? Thế lỡ lúc đấy mà anh tự dưng lại đổi ý nhỉ? Thì bây giờ chắc không có cái kênh này. Không đổi ý đâu. Có bị từ chối phải tấn tới. Em là người có cái tôi cao hơn chiều cao, cho nên là nếu lúc đấy mà anh không tấn công em nữa, hay là không tiếp tục gọi là tán tỉnh em nữa, thì em cũng sẽ dừng lại luôn. Kể cả em có rất là thích anh đến đâu, nhưng mà em vẫn luôn phải đặt bản thân lên hàng đầu. Điều mình quyết định hẹn hò với anh ý là vì một phần là vì anh ý cũng kiên trì, và phần thứ hai là mình cũng cảm thấy là mình không muốn vụt mất cơ hội, mình thích thì mình yêu thôi. Cho nên là bây giờ bọn mình đã trở thành trong vừa hài hợp tác thành công nha bạn. Hợp tác thành công nha. Cắt. Câu hỏi tiếp theo là kỷ niệm đáng nhớ nhất khi mới hẹn hò. Cái kỷ niệm đáng nhớ nhất đó là đối với anh ấy là cái buổi xem phim ma ở nhà anh. Bởi vì trước đó là bạn này bảo em rất thích xem phim ma. Nhưng mà đến lúc xem ấy thì bà này toàn nhắm mắt, bịt tai này nọ. Anh thì anh cũng sợ. Một đứa thì nhắm mắt, một đứa thì bịt tai. Đó. Công nhận. Mà hôm đấy lại xem phim rất là kinh dị. Rất kinh luôn. Ý là trước giờ mình cũng từng xem một vài phim rồi, chưa bao giờ xem một cái phim nó kinh như thế. Phim gì nhỉ? Phim của Đài Loan à? Incantation. Incantation, cái phim giả tài liệu. Cái phim này, cái phim cái phim đấy rất nổi trên Netflix. Cái đấy siêu ghê luôn, bởi vì nó là giả tài liệu ấy. Nó rất là thật luôn. Hình như mình xem phim đấy trước, xong rồi sau đấy mình mới xem Quiet Place nhỉ? Quiet Place bình thường. Nhưng mà giật mình. Cũng giật mình, nhưng mà cái phim Incantation một cái level khác. Thì là nói chung đấy, nói chung là được biết là hóa ra một người thích xem phim ma cũng thực ra là không dám xem những cái lúc như vậy. Bị tò mò, sợ giật mình nha, rất sợ mấy cảnh giật mình, nhưng mà lại rất là tò mò với những cái phim thể loại tâm lý, tâm linh. Nhưng mà cũng nhờ cái phim ma như thế mà nó giúp mình có một chút cơ hội để skinship. Thấy chưa? Tức là mấy cặp đôi kiểu lúc tán tỉnh nhau rất nên xem phim ma nhé. Giật mình chung. Đấy, kiểu như thế. Xong thế này, chung thế này này. Đấy. Nghe được skinship rồi. Đối với em thì sao? Còn kỷ niệm đáng nhớ nhất đối với em khi mới hẹn hò là lúc là chuyến du lịch đầu tiên. Lúc đấy đúng thật là em không cần phải làm bất cứ một cái gì, em không cần phải tìm hiểu, không cần gì. Chỉ kiểu pack đồ xong lên xe anh đi. Còn lại là trong chuyến đi là anh lo hết, kiểu từ mấy cái chỗ ăn chơi nhảy múa, ăn uống, xong đi lại homestay, đặt homestay. Thật ra nhá, là em cũng chưa từng được đi du lịch với người yêu đâu. Cảm giác là đi du lịch, đi xa với người yêu là một cái gì đấy rất là xa xỉ. Nên là cái lúc đấy là kiểu lần đầu tiên được đi du lịch với người yêu ấy. Sướng hả? Nếu các bạn tò mò là chuyến đấy tụi mình đi đâu thì tụi mình đi Tam Đảo. Và thế là bọn mình đã trả lời xong những câu hỏi được mọi người hỏi nhiều nhất về tình yêu của bọn mình. Thủa mới chấm được à? Thời lượng video thì cũng đã đến hồi kết. Và chúng mình muốn dành để có thể gọi là làm những vlog tiếp theo. Ví dụ như là trong vlog tới chúng mình có thể làm Q&A, trả lời một số câu hỏi của các bạn, hay là tiếp tục
kể về một số cái câu chuyện, về một số episode trong cái giai đoạn tình yêu của chúng mình. Và bật mí với mọi người là sau video này sẽ là một series bọn mình ở Đà Lạt. Bọn mình đã đi Đà Lạt khoảng 10 ngày để vừa chụp ảnh cưới này, quay vlog này và enjoy the moment. Cho nên là mọi người hãy cùng đón chờ xem nhé. Và vlog đầu tiên của chúng mình xin phép được kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem hết chiếc vlog này. Và nếu các bạn thấy vlog này hay thì hãy ủng hộ chúng mình bằng một nút like và nhớ subscribe kênh mới này nhé. Bye. Bye bye. Cái động tác tay của anh là như này này. À, Cái động tác tay là dùng hai tay. cái này đúng không? Đây là câu trả lời.